Nhắm mắt lại, không được mở đâu đấy nhé. Được rồi. Ta-da! Anh thấy sao? Nó là một chiếc xe cơ bắp à? Đúng vậy, nó là một chiếc xe cơ bắp với tốc độ cực khủng. Mời quý ngài. Hãy chuẩn bị lắng nghe động cơ của nó. Anh đang làm cái gì thế? Hãy lắng nghe sức mạnh của nó kìa. Oh! Hãy bấm vào nút màu đỏ. À, Yeah. tôi xin lỗi. À. Alo. Không, không đụng vào cái gì cả. Tất cả đấy nha. En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantear nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos. Reinventar.